Quý chị chào các bạn thân mến, chúng tôi mời quý chị chào các bạn đến bang California của nước Mỹ để đón theo dõi trận thi đấu quyền Anh nhà nghề hạng nặng, dự kiến kéo dài trong vòng 4 hiệp. Cuộc đối đầu giữa võ sĩ Willie Chapman và Christophe Mendy. Đây là võ sĩ Willie Chapman và võ sĩ Christophe Mendy. Võ sĩ Willie Chapman, anh mới thi đấu có 2 trận, thắng 1 và thua 1. Đây là trận đấu thứ 3 trong sự nghiệp nhà nghề của võ sĩ Willie Chapman. Đối thủ của anh cũng không có nhiều kinh nghiệm trong sự nghiệp nhà nghề, đó là võ sĩ Christophe Mendy. Võ sĩ này đến từ thành phố Las Vegas. Anh có kỷ lục là 3 trận thắng, trong đó có 2 trận thắng knockout. Trận đấu này là trận đấu thứ 4 trong sự nghiệp nhà nghề của võ sĩ Christophe Mendy. He is now undefeated at 3 wins, no losses, 2 wins coming by way of knockout. How about a hand for Christophe Mendy? And once again, it's Marty Dinkin, our referee in charge. Where your belt is. Touch gloves. Christophe Mendy represented France in the 1996 Olympics in Atlanta, was disqualified in the quarterfinals for a disputed low blow, which qualifies him for the professional ranks. Võ sĩ Christophe Mendy đến từ Las Vegas đang muốn kéo dài thành tích bất bại của mình lên con số 4. Như vậy là hiệp đấu đầu tiên đã bắt đầu. Trên võ đài thì võ sĩ Christophe Mendy anh mặc quần trắng, còn Willie Chapman anh mặc quần màu xanh. Xe tài và chiều cao của võ sĩ Christophe Mendy đã tốt hơn nhiều so với đối thủ Willie Chapman. Điều này rất có lợi cho anh trong những tình huống tung đòn ở tầm xa. Mặc dù mới lần đầu đối đầu với nhau, nhưng cả võ sĩ Chapman và Mendy đều không có sự thăm dò mà đã tung đòn ngay. Cho đến thời điểm này, cả hai võ sĩ đã tung khá nhiều đòn đánh. Tuy nhiên, phần lớn những đòn đánh là không chính xác, chỉ thể hiện sự quyết tâm mà thôi. Mendy vẫn đang là võ sĩ chủ động áp sát. In this first round has felt the strength and he is moving backward. Yeah, he cannot get inside on Mendy. Chapman has only had 2 professional fights. Third round TKO in his first one, then he lost a 4-round decision in January. But he's still trying to get used to even the 4-round distance. He has a questionable lack of stamina even in these 4-round fights. So for Mendy, he is right now just going at it. Now the first Chỉ pha tung đòn liên quan của võ sĩ Chapman nhưng không hiệu quả. And that's what Chapman needs to do. You cannot stand out and box with a terrific boxer like Christophe Mendy. He is too good on the outside. You have to smother him. Smother his power. Mendy taking control of the fight with that left jab, moving forward, keeping Chapman on his heels. You know, you lose a lot of power going backward. Very few fighters can move backward and throw knockout punches. Power comes from moving forward, shifting your weight forward. Hit your opponent with all your weight. Với lợi thế xe tay nhỉnh hơn đối thủ thì võ sĩ Mendy thường thực hiện những đòn đánh mồi bằng cánh tay trái của mình, nhưng anh vẫn chưa có cơ hội để thực hiện đòn đánh quyết định bằng tay phải. Chapman vẫn đang rất cơ động. Chỉ giây cuối cùng của hiệp đấu đầu tiên. He got KO'd.
Đây là dũng sĩ Jeremy Williams. In Sam Bam Bam Gar from Stone Mountain, Georgia, that Bam Bam standing for the 17 knockouts in his 18 fights. Yeah, you saw both of these undefeated fighters, but they both Hai dũng sĩ Chapman và Mendy đã bước sang hiệp đấu thứ hai. And showing us what he has, Christoph Mendy in the white trunks. Perfect 3-0 in his young professional career, the heavyweight, 24-year-old out of France. And embarking on his professional career here in the U.S. 218 pounds, solid at 6'2". Turned pro at 201, so he has been filling out very nicely. He has Chapman now, just for the moment. Chúng ta đang theo dõi trận thi đấu quyền Anh nhà nghề hạng nặng diễn ra giữa dũng sĩ Mendy và Chapman. Trên chỗ đài thì Mendy là dũng sĩ mặc quần trắng, còn Chapman là dũng sĩ mặc quần xanh. Mendy đang dồn đối thủ vào góc đài. Tuy nhiên tình huống vừa qua thì Mendy đã không thể tung ra được đầu đánh quyết định. Yeah, well, Chapman has already tasted the power of Mendy. He doesn't want to taste that again. Doesn't like the taste. Really said he was going to use a lot of pressure, use a good body attack. Oh, how easy it is to forget that when your opponent's trying to knock your head off. He said that he was going to make Mendy commit. Well, you know what? He has. Yeah, he's committed right on the end of Willie Chapman's nose. Mendy has gone out there committed to win his 4th straight as a pro. Mendy may be committing all fight long, but I don't know if Willie Chapman will be able to do anything with it. Chapman is tough, but he is defensive. Right now he needs to use more aggression like he did at the end of that first round. Move forward, throwing shots. One punch sets up the other. And continuing the pressure is Mendy, continuing the tempo. That jab is so important, and this is why. Chapman started boxing Khá nguy hiểm. at the age of 10. What does that Đó là mean? pha tung đòn của dũng sĩ Mendy. Yeah, so just kind of fun around the house. He actually did not get serious until his 17th birthday when he started competing. 8 brothers, a couple of sisters. Mendy has 2 college degrees in education. Mặc dù kinh nghiệm thi đấu nhà nghề của hai dũng sĩ chưa được bao nhiêu, đối với Chapman thì trận đấu này mới là trận đấu thứ 3, còn Mendy mới là trận đấu thứ 4. Nhưng cả hai đều có kỹ thuật tung đòn rất tốt. Bây giờ sẽ là hiệp đấu thứ 3. Christoph Mendy, the 1996 Olympian from France, who was disqualified in the quarterfinals for a disputed low blow and has now won his first 3 fights as a pro. This is his 2nd appearance in the U.S. He may have thought the second fight was in Egypt. He may have thought he was back in Egypt for this one when he entered the arena, the pyramid. And now Marty Denkin steps in, checks swelling over the eye of Chapman. As you saw that shot, the swelling over and underneath. This is where we would figure Mendy would take over. Chapman questionable conditioning after the 2nd round. It has been all Mendy so far. Đầu đánh khá nguy hiểm của dũng sĩ Mendy. Anh vẫn là dũng sĩ chủ động trên chỗ đài. Now I would say is a good time to take those combinations out. Putting them in. Real defensive, Willie Chapman. Doing everything he can. But for Mendy, too, he's got to change gears. Now is the time that you can get a knockout. Willie Chapman has spent everything that he has this 3rd round. His mouth open, tongue hanging out. He is very tired. Undefeated middleweights coming up next in a scheduled 10-rounder, and then Jeremy Williams and Phil Jackson. Scheduled 10-round heavyweight bout in our main event tonight on Tuesday Night Fights in Long Beach, California. And with the early start, cho đến thời điểm này thì dũng sĩ Chapman đã dính nhiều đầu đánh của đối thủ Mendy. Mendy đang
tận dụng rất tốt lợi thế chiều cao và xả tay của mình. Đặc biệt là xả tay của anh đã giúp cho anh tung ra những đòn đánh lợi hại khi đối thủ cơ động di chuyển. They hope to see a little more of Jeremy Williams tonight than they did the last time when we were here. What do we have, 18 seconds the last time we were here? 10 seconds actually from the time that fight was stopped against Arthur Weathers. Quickest knockout in California history. A few seconds off the world mark. So I guess Jeremy has something to shoot for tonight, but don't see that happening against Phil Jackson. 30 seconds and counting left in round number 3. Just for starters, scheduled for 4 rounds. Christoph Mendy doing his rất nguy hiểm. Chỉ đòn đánh chính xác của võ sĩ Mendy. Những giây cuối của hiệp đấu thứ 3. Bây giờ chúng ta hãy cùng đến với hiệp đấu thứ 4, hiệp đấu cuối cùng của trận đấu này. Cuộc đối đầu giữa võ sĩ Willie Chapman và Christoph Mendy. This is a 4-round fight. This is his 4th pro fight. Then you get Jeremy Williams in our main event tonight, who is also 24 years old. It will be his 31st professional fight. So Mendy, the late starter, the late bloomer. And he's looking to turn it up. He doesn't want to go to a decision on this one. And now Willie Chapman firing back. Chapman has some nice hooks, and he does a nice job of starting off low and then coming up. Against so many fighters, especially those that are taller than you, you start off to the body and then work to the head with combinations. Oh, the eye, left eye is really swollen on Willie Chapman. In fact, the doctor came into his corner between rounds. Mendy đang dồn đối thủ vào góc đài. Trọng tài đã cho trận đấu được tạm dừng. Mí mắt của võ sĩ Willie Chapman đã có vết bầm. Trọng tài đang xem xét vết thương của võ sĩ Willie Chapman xem anh còn khả năng thi đấu tiếp tục hay không. I like what I see. He's still only his 4th fight, but I'd like to see him change gears. Turn it up there on the 4th. Như vậy là với chấn thương ở mắt trái của mình thì võ sĩ Willie Chapman đã không thể thi đấu nữa. Trọng tài đã quyết định cho trận đấu kết thúc khi hiệp đấu thứ 4 vẫn còn thời gian. Trọng tài đã quyết định bảo vệ sức khỏe cho võ sĩ Willie Chapman. Rõ ràng là mắt trái của võ sĩ Willie Chapman đã dính đòn đánh của đối thủ và đã sưng húp lên. Và anh phải chấp nhận trận thua thứ 2 trong tổng số 3 lần thượng đài. Còn đối với Christoph Mendy thì anh có trận thắng thứ 4 liên tiếp trong sự nghiệp. Một trận thắng hoàn toàn xứng đáng cho võ sĩ Christoph Mendy, võ sĩ đến từ Las Vegas.